Arcadia Valley à? Thì ngày xưa những cái bộ tộc này. Đấy, tiểu sử qua cái thời kỳ này. Sao mà ngày xưa con người ta vẫn sống được đấy không? Yeah. Trời lạnh, trời nóng, đủ các thứ. Đi em này. Toàn đá tảng to thôi. Wow. Toàn đá tảng cục này hình như ở Nha Trang nó cũng có sao ấy. Mấy cái đá này không? Toàn đá cục. Đấy. Bầu trời quá đẹp luôn. Oh my god. Oh. Ôi, miếng đá này. Miếng to. Miếng này về cắt marble mà làm bếp nữa. Ôi giời. Oh my god. Đẹp vãi. Nhà trống không. Oh, beautiful. Wow. Oh my god. Oh my god. Đẹp quá vậy.
Có nhiều người họ đi lên trên này. Nhiều người họ đi lên trên này đấy. Cây chết à. Nhiều tảng đá theo. Oh, beautiful. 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 Em trèo lên trên này này. Có trèo từ đấy lên cũng được. Có cái hình con voi trên này này. Açmıştım abi ki. Mấy dòng rêu này. Đi lên trên này này.
Đi được không? Không có con lớn rồi đấy nhỉ. Đi khắp nơi nhỉ. Dạ. Rảnh là lái xe đi khắp nơi. Anh đang thích đi Madagascar. Ở trên một hòn đảo ấy. Đảo Madagascar. Đi Mexico nữa. Xuống ấy, toàn băng đảng. Thấy đường xuống không? Chỗ này trơn cẩn thận nhá. Wow. Oh, wow. Như một bức tường thành luôn.